chúng ta hãy cùng nhau khám phá ý nghĩa sâu xa trong hành động đi nhiễu quanh tượng Phật 7 vòng của sư Minh Tuệ, một hành vi mang đậm dấu ấn Phật giáo, đặc biệt là trong truyền thống Theravada. Việc đi nhiễu quanh, hay còn gọi là nhiễu Phật, không chỉ là một nghi thức đơn thuần mà còn là một thực hành thiền định chuyển động, mang trong mình nhiều tầng ý nghĩa. Trước hết, đó là cách thể hiện lòng tôn kính sâu sắc đối với Đức Phật, giáo pháp của Ngài và cả tăng đoàn. Hành động này không chỉ là sự tôn trọng bề ngoài, mà còn là sự khởi tâm, là sự hướng tâm đến những điều cao quý. Trong quá trình đi nhiễu, người thực hành được khuyến khích giữ tâm chánh niệm, chú tâm vào từng bước chân, hơi thở và cả những suy nghĩ đang diễn ra. Đây là một hình thức thiền hành, giúp tâm lắng động, tập trung và loại bỏ những tạp niệm. Ngoài ra, việc đi nhiễu theo chiều kim đồng hồ, thuận theo chiều vận hành của vũ trụ, tượng trưng cho sự hòa hợp với thiên nhiên, với giáo pháp và với cộng đồng. Mỗi bước chân nhiễu Phật được xem là một thiện nghiệp, một hạt giống tốt lành được gieo trồng vào tâm thức. Trong Phật giáo, số 7 có một ý nghĩa đặc biệt, tượng trưng cho nhiều khía cạnh khác nhau của giáo pháp. Đó là 7 yếu tố giác ngộ, bao gồm niệm, trạch pháp, tinh tấn, hỷ, khinh an, định và xả. Đi nhiễu 7 vòng có thể được xem là một cách để gợi nhắc và nỗ lực phát triển các yếu tố này. Trong kinh tạng Pali, số 7 cũng thường xuất hiện trong các bài kinh như 7 tài sản cao quý, 7 sự giác ngộ, mang ý nghĩa của sự đầy đủ, trọn vẹn. Theo truyền thống, Đức Phật sau khi đản sinh đã đi 7 bước và mỗi bước chân Ngài đều nở hoa sen. Số 7 ở đây biểu tượng cho sự khởi đầu mới, cho sự giác ngộ và giải thoát trong nhiều nền văn hóa và tôn giáo. Số 7 thường được coi là con số của sự hoàn thiện và trọn vẹn, và trong Phật giáo, việc đi 7 vòng cũng có thể được xem là một cách để cầu nguyện cho sự hoàn thiện trên con đường tu tập. Sư Minh Tuệ với hành trình tu tập khổ hạnh của mình đã thực hành việc đi nhiễu quanh tượng Phật 7 vòng trước khi đảnh lễ là một sự kết hợp của cả ý nghĩa truyền thống và sự tu tập cá nhân. Với lòng tôn kính sâu sắc đối với Đức Phật, Sư Minh Tuệ thực hành nghi lễ này như một sự cúng dường, một lời cầu nguyện cho sự an lạc, giải thoát của bản thân và tất cả chúng sinh. Trong quá trình đi nhiễu, Sư Minh Tuệ giữ tâm chánh niệm, tập trung vào từng bước chân, tạo điều kiện cho tâm lắng động và an tịnh. Hành động này không chỉ là nghi lễ, mà còn là một phương pháp tu tập hiệu quả. Với hình ảnh giản dị và gần gũi của mình, Sư Minh Tuệ đã khơi dậy cảm hứng tu tập cho nhiều người. Việc thực hành nghi lễ nhiễu Phật cũng là một cách để khuyến khích mọi người tìm về với những giá trị tốt đẹp của Phật Pháp. Hành động đi nhiễu Phật 7 vòng của Sư Minh Tuệ không chỉ mang ý nghĩa về mặt nghi lễ, mà còn mang đến cho chúng ta những bài học sâu sắc. Trong cuộc sống, chúng ta cần có lòng tôn kính đối với những giá trị đạo đức, những điều thiêng liêng và những người có công đức. Lòng tôn kính giúp chúng ta phát triển những phẩm chất tốt đẹp, sống một cuộc đời ý nghĩa hơn. Chánh niệm là một sức mạnh vô cùng to lớn, giúp chúng ta làm chủ được tâm trí, vượt qua những khó khăn và đạt được sự an lạc. Dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào, chúng ta cần luôn thực hành chánh niệm để có thể sống một cách tỉnh thức. Sư Minh Tuệ với sự giản dị của mình đã dạy chúng ta bài học về sự khiêm nhường, việc không chấp ngã, không tự mãn, luôn nỗ lực học hỏi và hoàn thiện bản thân là con đường đúng đắn để tiến bước trên con đường tu tập. Trong lịch sử Phật giáo, vua A Dục là một vị vua nổi tiếng với lòng tôn kính Phật Pháp. Ông đã đi nhiễu bái các thánh tích Phật giáo như một cách để thể hiện lòng tôn kính và cũng là để tìm kiếm sự bình an. Thiền sư Nhất Hạnh, một bậc thầy thiền nổi tiếng thế giới, đã luôn khuyến khích việc đi thiền hành, đi nhiễu trong chánh niệm. Theo thầy, mỗi bước chân đi trong chánh niệm đều là một sự cúng dường, một sự thực hành thiền định hiệu quả. Đức Đạt Lai Lạt Ma cũng thường xuyên thực hành nghi lễ nhiễu Phật và khuyến khích mọi người cùng thực hành. Ngài xem đây là một cách để kết nối với những giá trị tinh thần và cũng là một phương pháp để rèn luyện tâm. Hành động đi nhiễu quanh tượng Phật 7 vòng của Sư Minh Tuệ là một hành động mang đậm tính truyền thống và ý nghĩa tâm linh sâu sắc. Thông qua hành động này, chúng ta không chỉ thấy được sự tôn kính đối với Phật Pháp, mà còn thấy được những bài học quý giá về sự tôn kính, chánh niệm và khiêm nhường. Mong rằng qua bài phân tích này, chúng ta sẽ càng thêm hiểu và trân trọng những giá trị tốt đẹp của Phật giáo. Đây là lý do lý giải tại sao ở những đoạn đường vắng không có nhà dân mà vẫn có Phật tử cúng dường. Ở những nơi mà đường đèo, đường gì cả 40 km không có người mà tại sao có đồng bào Phật tử xếp hàng cúng dường? Và có phải là sự sắp xếp hay có phải là thuê người để cúng dường hay không? Các bạn cứ hỏi tất cả bà con Phật tử xa gần xem là có ai được nhận tiền để chúng tôi thuê hay không. Bởi vì đoàn đi ngày 20 km thì bà con Phật tử sẽ phán đoán được cái vị trí
Thậm chí họ quay đi xe đi lại để họ tìm ra cái điểm của đoàn ở, và chỉ cần cái xe của anh Phu Ngân xuất hiện ở đâu thì họ sẽ đeo bám và họ sẽ biết được cái vị trí. Và sáng hôm sau họ sẽ tập trung để bố thí cho các thầy. Vì vậy mà không khó khăn gì cái việc mà họ đứng ở nơi rừng núi. Có những người là họ theo đoàn suốt luôn, ngày nào họ cũng bố thí hết. Thì một ngày họ có ô tô họ chạy khoảng mấy km thì có đáng gì đâu. Đấy là việc lý giải cho những ai nói rằng là tại sao những đoạn đường vắng như vậy mà lại xuất hiện rất nhiều Phật tử bố thí. Một cái lý lẽ rất đơn giản như vậy thôi các bạn. Còn đương nhiên đến khu dân cư thì sẽ có đồng bào người Lào người ta đã bố thí. Nhưng những khu mà vắng vẻ như vậy thì Phật tử từ Việt Nam sang, kiều bào từ các nơi về, người Việt Nam đang sinh sống tại Lào, họ sẽ chủ động để bố thí cho các thầy. Mới đầu các bạn biết là tôi đem theo lương khô để đoàn ăn á, để các tình nguyện viên ăn, và xác định là tôi đã khảo sát cả cái khu vực mà vắng vẻ đó, có nước suối để uống cho các thầy uống, có củ chuối rừng khi mà đói các thầy sẽ ăn đỡ để vượt qua cái đoạn 40 km đó. Nhưng mà khi mà nói với thầy thì thầy bảo Trần Bảo yên tâm, không có lo đói đâu, không có lo không có đồ ăn đâu. Và hôm sau thì chưa kịp mở mắt ra, buổi sáng ra là các Phật tử đã đến nơi mà chúng tôi nghỉ rồi. Thì đúng là thầy nói như vậy. Ngay cả hồi xưa thầy đi bộ hành ở trên đường Trường Sơn đó các bạn, thầy kể lại là có một lần đi suốt một đoạn đường dài không có nhà dân và cũng không có cái gì để ăn hết. Thì khi mà thầy nghĩ rằng là chắc có lẽ là phải vào trong rừng kiếm cái gì đó ăn, thì tự nhiên có một chiếc xe tải chạy ngang qua, và anh tài xế đang xuống, anh tặng cho thầy, anh bố thí cho thầy một trái bưởi, và thầy ăn hết trái bưởi đó để qua ngày. Bạn thấy là có những cái sự việc nó như vậy, nên là thầy bảo cũng chưa bao giờ thầy phải nhịn đói. Có cái mùa dịch á, thì mùa dịch mà ở ngoài khu vực Ninh Thuận á, thì khi thầy ngồi trong rừng á, thì cũng lúc đó là không đi đâu được, nhưng mà có những người gần đó thì sáng họ vẫn tới để bố thí cơm, cũng không phải đói. Nên đi theo thầy là mới đầu các bạn biết là những người yêu quý thầy chuẩn bị cho chúng tôi đủ thứ hết. Cái xe, cái túi của tôi trên xe của anh Phun Ngân đó, nào là thuốc này, lương khô quân đội này, đủ các loại thực phẩm hết, đề phòng cái sợ chúng tôi sẽ đói. Nhưng mà đi với thầy thì đồ ăn không hết đó các bạn, đồ dùng cũng không hết luôn. Các bạn thấy tôi thấy 4 đôi giày rồi, người ta tặng này, tặng cho Giáp đôi mới này, Phun Ngân đôi mới này, tặng hết. Đi bộ mà những cái giày nó không thích hợp mà Phật tử người ta tăng mình á, đi khoảng 2-3 ngày nó bung keo hết, và mình cũng không vứt đi. Có những đôi mà nó hư hỏng nặng thì mình đốt, nhưng mà đôi mà nó hơi hư hỏng một chút xíu thì mình để gọi là một chỗ nào đó để cho những người khác người ta có thể dùng lại. Thì chúng tôi cũng không thiếu gì cả, kể cả quần tôi đang mặc đây cũng là Phật tử tặng các bạn. Thấy mình mặc quần jean đó, người ta bảo mặc quần jean không thích hợp, thế là người ta tặng quần thể thao, nên là mình lại có quần mặc, tôi phải đi cho bớt đi các bạn. Còn các bạn lo về mền sợ lạnh, người ta cho 10 cái mền dày để trên xe là đã phải nhờ anh Phun Ngân đi cho những người khó khăn. Túi ngủ cho 10 cái liền lúc. Phật tử cứ nghĩ rằng là các thầy sẽ nặng quá, các thầy phải cần túi ngủ, nhưng mà các thầy đâu có dùng, cho nên chúng tôi lại dư túi ngủ. Còn bây giờ chỉ giữ lại 2 cái thôi, còn lại cũng phải cho tặng hết, các thầy đâu có sử dụng. Nên tôi và những tình nguyện viên và em Giáp đây đang sống những giờ phút mà có thể nói hạnh phúc nhất trong cuộc đời các bạn. Được trải nghiệm những cung bậc, đủ mọi cung bậc hết, và cảm thấy rất là an lạc. Mặc dù công việc ở nhà cũng bị đình trệ, khách hàng khó chịu, họ cũng la mắng, thậm chí có người bắt tôi bồi thường hợp đồng thế này, thì mình cũng vui vẻ, mình chấp nhận thôi. Kể cả có bỏ cả cái xưởng đó tôi vẫn chấp nhận mà. Và vợ tôi cũng vui vẻ, không vấn đề gì hết. Nhưng mà mình duy trì để cho anh em công nhân người ta làm việc.
nên không có ngại cái gì cả. Đi như thế này tôi cảm thấy rất là an lạc, rất là vui vẻ. Thường thì chúng ta hay nghĩ rằng ở những nơi heo hút, không có nhà dân, sẽ chẳng có ai biết đến và việc cúng dường cũng sẽ trở nên khó khăn. Thế nhưng với đoàn của sư Minh Tuệ, điều đó lại không đúng. Ngay cả ở những con đường đèo dốc, đường núi quanh co, thậm chí có những đoạn dài cả 40 cây số không một bóng người, nhưng vẫn luôn có bà con Phật tử kiên nhẫn chờ đợi, sắp hàng cung kính dâng cúng. Điều này khiến chúng ta đặt ra câu hỏi, điều gì đã tạo nên một sự đặc biệt như vậy? Phải chăng có một sự sắp xếp vô hình nào đó, hay đơn giản chỉ là sự lan tỏa của những tấm lòng chân thành? Anh Báu, một người đồng hành cùng sư Minh Tuệ, đã chia sẻ một lý do rất thực tế. Đó là bởi vì đoàn đi mỗi ngày khoảng 20 cây số, nên bà con Phật tử có thể đoán được vị trí của đoàn. Họ tìm đến không phải vì một sự sắp đặt nào cả, mà là vì họ biết và họ muốn đến dâng chút tâm thành. Thậm chí có những người cẩn thận đến mức quay đi quay lại tìm chỉ để biết chính xác vị trí của đoàn, rồi từ đó tìm cách tiếp cận và cúng dường. Và một khi xe của anh Phụng Ngân xuất hiện, bà con Phật tử sẽ đi theo, biết chính xác đoàn ở đâu. Có thể nói đây không phải là một cuộc hành trình đơn độc, mà là một cuộc hành trình có sự chung tay, góp sức của cả cộng đồng. Những người Phật tử, bằng sự nhiệt tâm của mình, đã tạo nên một sức mạnh vô hình, giúp đỡ đoàn vượt qua những khó khăn. Và điều đặc biệt hơn nữa là sự liên kết giữa đoàn và những người cúng dường. Không hề có một sự sắp xếp, thuê mướn nào cả, mọi thứ đến tự nhiên như một cái duyên. Có một chi tiết nhỏ mà tôi thấy rất thú vị, đó là khi đoàn đi, thường mang theo đồ ăn khô, chuẩn bị trước, sợ các tình nguyện viên đói. Nhưng rồi, chính sư Minh Tuệ lại nói rằng, không cần lo, không có ai bị đói cả. Và quả thực là như vậy, dù đi qua những nơi hoang vu, nhưng dường như những nhu cầu cơ bản đều được đáp ứng. Thậm chí, có những người Phật tử còn đi theo đoàn suốt một quãng đường dài, ngày nào cũng tìm đến cúng dường. Rồi có những người mang cả xe hơi, đi mấy chục cây số chỉ để gặp đoàn và dâng chút lòng thành. Sự xuất hiện của các Phật tử không chỉ ở những đoạn đường đông đúc, mà còn len lỏi đến cả những nơi đèo cao, vực sâu, tạo nên những khoảnh khắc rất cảm động. Điều đó cho thấy tấm lòng của con người có thể vượt qua mọi khó khăn, mọi trở ngại. Thậm chí có những Phật tử từ Việt Nam sang hoặc đang sinh sống tại Lào cũng tìm đến đoàn để cúng dường. Điều đó lại càng chứng tỏ sư Minh Tuệ không chỉ được biết đến ở một khu vực nào đó, mà còn được đông đảo người con Phật quan tâm. Họ đến không phải vì danh tiếng hay vì một sự lợi ích nào, mà đơn giản vì lòng kính trọng, sự đồng cảm và mong muốn được chia sẻ một phần nhỏ bé trong hành trình tu tập của sư. Và một điều nữa cũng rất đáng suy ngẫm, đó là sự lo lắng của những người đồng hành. Họ sợ đoàn đói, sợ đoàn thiếu thốn, nhưng rồi mọi thứ đều tự nhiên mà có. Thậm chí có lần sư Minh Tuệ còn nhận được một trái bưởi giữa rừng, đủ để vượt qua cơn đói. Đó là những điều kỳ diệu, có thể nói là sự gia hộ của chư Phật, cho thấy hành trình này không hề đơn độc, mà luôn có sự đồng hành của những điều tốt lành. Qua những điều nãy, ta thấy rằng hành trình của sư Minh Tuệ không chỉ là một cuộc đi bộ đơn thuần, mà là sự lan tỏa của lòng từ bi, của những giá trị tốt đẹp. Và ở bất cứ nơi nào có sự chân thành, thì nơi đó luôn có những điều kỳ diệu xảy ra, kết nối những tấm lòng lại với nhau. Sự lan tỏa đó không hề cần đến sự sắp xếp, cũng không hề cần đến một sự quảng bá nào, mà chỉ đến từ những tấm lòng chân thật, từ lòng tin yêu và kính trọng đối với Phật Pháp. Nếu bạn cảm thấy những chia sẻ này ý nghĩa, hãy dành chút thời gian để nhấn nút đăng ký kênh, để cùng chúng tôi tiếp tục khám phá những điều kỳ diệu và những giá trị tốt đẹp trong cuộc sống. Hãy cùng nhau lan tỏa những điều tích cực và hướng đến một tương lai an lạc hơn nhé. Xin cảm ơn sự lắng nghe của tất cả các bạn.